Sinh con gái thì giống như là hũ mắm mà nó treo đầu giường. Té má sinh con, trời sinh tính khôn nhờ dạy chịu thấy đó mà lường. Ngộ lắm, con đã đến tuổi cặp kê, vừa sinh vừa giỏi nên có nhiều trai mê. Mà mấy thằng đó miệng lưỡi nó ngọt xớ, con phải cẩn thận kẻo mang ba lô về. Lời tía dặn luôn là chân lý tốt, chứ là không tin bố con đứa nào. Ai muốn cua con thì bước qua sát tía để tía kiểm định mọi chuyện tính sao. Con gái của tía là con gái rượu, tía kinh như chứng, tía hứng như hoa. Tía má thương con đứt gan đứt cuộc, đừng làm chuyện gì để tía má lo nha cục về. Con gái như là bao bối, như dây lúa đào cành vàng lá ngọc. Bờ mi em cong cong mặt bồ câu sang trong, mà đôi môi hồng em xinh như mộng. Tuy em có dần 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 là con trai thời nay dữ dằn lắm. Đừng có mà tin dâm ba lời nói mặt ngọt khinh thề chẳng sao. Chọn đời bên nhau nhau. Tia nói con ơi tụi nó nói sao? Con ơi tụi nó nói sao? Ơi anh gì ơi mau về đi, đừng rơi thính linh ta linh tinh. Em đây không về dầu gì mà dính thân. Vì tôi em tôi ngọt ngà, còn rong kia muôn nơi là ca. Bông hoa này em chưa muốn thuộc về ai. Bằng lòng ánh sáng anh ngang bưng theo cao châu. Mãi mãi
ở bao lần. Giờ có nhau sưởi ấm em chịu không? Em ơi, mình cưới nhau nha, cưới cho vừa lòng bà với má. Hối anh hoài, cũng hối em hoài. Thôi thì bao hiếu cho ông bà nhà. Anh sẽ mang trầu cau với đôi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm chồng em. Xin mẹ cha được bên cạnh cùng buồn cùng với em. Còn đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Nghiêng đầu sát vào nhau nở nụ cười rất tươi là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui. Cuộc đời trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này.
Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Trưởng đoạn thần nhất lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất làm vô miền Tây không có như còn phải dễ. Chỉ cần gật đầu anh đưa lối cho phải lễ, ba con lối sớm hộp ở em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ngay, dậy đi, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh treo xuống ba lá, ngoài xà đá ngoài hồ cá bên cung ga. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em
qua ngàn gian nan giờ đây đã đến lúc rồi chúng ta chung một nhà thôi. Sắc son rồi đây sớm hôm chung một nhà
em thương cha mẹ già, bồn bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắm tròn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắm tròn đời ta có nhau. Trời nay đã đổ mưa, thân em bao lâu nay hỏng biết anh có đổ chưa. Thập thò làm gì em đây cũng đang chờ, mong anh trai mới lớn em còn chưa chồng. Nhìn lén nhau mỗi ngày rồi mình chém nhau thôi. Anh ơi trời đất em lỡ lời, ý em là yêu rồi. Hôm nay lung linh em xinh tươi, lại còn vừa tròn đôi mươi. Ơn trên cho ta bên nhau, hứa yêu là yêu nhiều. Họ là họ vô đây với em ta dựng xây gia đình, tìm được cô dâu xinh thiệt xinh. Anh còn gì mà toan tính, mình ngồi bên nhau ngắm mưa hồi. Anh say đắm chưa ấy, anh sao giờ muốn cơ hay được cưa. Chờ ngày anh sang tới má ba, cho ta được yêu tới già. Đường về nhà anh đâu quá xa, sao em đợi cho lòng qua. Yêu và ngô ô của đứa dâu, mình thành phố thế giới nhau ấy. Em đây muốn bên anh dài lâu. Yên tâm đi vì con trai yêu bằng mắt mà. Em xinh tươi như thế này yêu là chắc rồi. Cả cắn câu tính như vậy không cần mắc mồi. SOS cứu tôi trời ơi. Đời này con dài, trai thì con nhiều, nhưng anh đây quá ok để yêu. Em yên tâm mà cho thân gửi phận, có hay đâu một ngày nào đó chúng ta lại lên chân sầu cao. Rơi. Tuyệt vời. Anh ơi ngoài trời nay đã đổ mưa, thính em bao lâu nay hỏng biết anh có đổ chưa. Thập thò làm gì em đây cũng đang chờ, mong anh trai mới lớn em còn chưa chồng ạ. Nhìn lén nhau mỗi ngày rồi mình chán nhau thôi. Anh ơi trời đất em lỡ lời, ý em là yêu rồi. Hôm nay lung linh em xinh tươi, lại còn vừa tròn đôi mươi. Ơn trên cho ta bên nhau, hứa yêu là yêu nhiều. Họ là họ vô đây với em ta dựng xây gia đình, tìm được cô dâu xinh thiệt xinh. Anh còn gì mà toan tính, mình ngồi bên nhau ngắm mưa hồi. Anh say đắm hay được cưa. Chờ ngày anh sang tới má ba, cho ta được yêu tới già. Đường về nhà anh đâu quá xa, sao em đợi cho lòng qua. Yêu và ngô ô của đứa dâu, mình thành phố thế giới nhau ấy. Em đây muốn bên anh dài lâu. Ơi ơi hò, chuyện là con sáo sang sông sáo sổ lòng. Em chưa chồng, đẹp ngày anh rước em luôn.
chỉ có nắng và trời xanh. Đêm khuya bên ngoài lạnh lắm nhưng không lạnh bằng lòng anh. Không biết phải làm sao, em thật sự không biết phải làm sao. Anh chẳng nói một câu, thế thì giận em trong bao lâu. Tay này hôn đi, chứ đừng lặng im. Môi này hôn đi, chứ đừng lặng im. Vì thương là thương mà ghét là ghét, chứ sao anh cứ im như vậy. Anh chẳng thể nói một câu em sẽ sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung.
là gì bên anh. Còn em băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh nhấm chứa tình niệm trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh nhiều, vì làm nhau miền Tây quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh nhiều, vì làm nhau miền Tây mà em coi anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, lời em nói nghe này em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh nhiều, vì làm dâu miền Tây quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh nhiều, vì làm dâu miền Tây ai cũng thích bà thì cũng hay là bác hai. Bây giờ con cầm cái rượu lên, mời rượu hai ra. Cô hai, rượu cô hai, rượu hai bác ba, quên hết ly. Cô hai, hai ba cười, cầm chung rượu đi ạ, đóng lên. Từ từ cầm lên nó. Tình hình kỷ niệm đâu? Mẹ ơi, mẹ mẹ. Hai ba rồi, hai cười cười đây đó, rồi đúng rồi, một rồi đúng rồi, bây giờ trang hai ba rồi sang rồi đi sáu luôn đi chuyện lên ừ để nó đừng đi nữa tới luôn nó mệt đó. Rồi hai tay bỏ cái xuống anh muốn vậy anh muốn chịu bị em chặn uống cạn á cho cạn từng nhóm nít đó gì đó bắt tư ra hai ba cười ok đây bắt tư kìa bắt tư kìa trời ổng ổng quất rồi thôi ổng còn được được rồi nhà được luôn nha trước đi đỡ cho con à chơi với con lên cho nó hết hiện tại là đúng rồi con gót câu rồi đi nữa để cầm cầm kẹ cho Rồi. Vui của con thì chú Tám có gì hơn có món quà nhỏ để làm lộ phí xăng dầu đi về thăm cha mẹ. Rồi. Chừng nào di chuyển chỗ khác không giống đến gì kéo mua bán cửa mời hết ra ngoài vòng ngoài luôn. Cái này là cái gì? Rồi chăm cái muốn xem cho tôi đâu luôn muốn xem cho tôi đâu xem người đây muốn cho tôi cài cười tươi cài hai ba cười cài rồi giờ lên tới cô hai ba cười rồi anh gì nào đi con đụng môi đi còn gì chín mà sáu giờ rồi đó mắt sáng thôi cô rồi lên rồi mình từ đi à rồi cũng mà mới sáu đây rồi mấy anh mình cứ dùng nước cho con món quà chúc con trăm năm hạnh phúc nha. Đúng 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 mà lúng nhìn qua đây nhìn qua đây còn cay dữ lắm nhắm môi đâu mà nhắm môi đâu mà ở đây luôn mà sao nhắm môi nữa đó đất mời chúc lại phải không. Nói đi. Dạ mẹ uống ly rượu này mẹ chúc con trăm năm hạnh phúc. Chứ mẹ không có quà gì hết. Ba cho rồi. Rồi. Giỡn ở đây chị. Rồi. À, con mở này nha, mở uống hết trơn à. Con dịnh ly. Ơi, con dịnh ly chụp hình cắt.
Chính lý chính thánh cái. Trời ơi. Vũ quá đầy đi. Ờ tới gì Vũ? Trời ơi. Bỏ tới Vũ ly đầy dữ. Càng này luôn. Đó, chạy về đi Vũ. Ướt dữ rồi. Bóc nhà. Rồi cười tới giùm con nha. Rồi. Dừng bảy vô, vô ngồi luôn dừng bảy. Vô ghế. Vô ghế. Dưỡng ẩu còn hết nha. Vô. Hôm nay ngày vui của cha. Vô mấy gì vậy? Chúc con là trăm năm hạnh phúc. Thầy đang thức cao nhất gì đây trong này. Dạ. Cảm ơn. Dạ. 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 Ngày vui của em chúc em trăm năm phúc. Dạ. Dạ đấy đấy vậy đấy vậy. Dạ giờ mới đi chơi. Dạ đúng rồi vậy đấy. Có chị hai là vô trong kìa, bưng vô trong chị hai mới cho. Chúc ông dưỡng. Rồi con đó đi bia. Mời bác cái gỗ. Tính nè. Để lát ra ngoài uống luôn cho nó. Đây tập trung đây chị. Rồi đây. Hai ba rồi. Nhậm đi, nhậm đích là cái. Nhậm đích. Lấy gỗ mày. Chứ đúng lấy gỗ chứ. Uống mấy gỗ với em nó chờ nha. Rồi. Chị. Rồi đây. 2 3 4. Rồi. Rớt hay sao vậy? Không rớt mày. Không rớt luôn. Có chạy vậy? Nha, giờ mẹ với ba cho con nha. Rồi. Rồi. Chị hai cho em chị vợ. Chị à đó. Không hai em trăm năm phúc. Qua gì không? Anh ba nó nói chị ba cho hồi chiều rồi. Đúng rồi. Chị hai. Bạn luôn. Giờ chị gì cô bác gì bạn bè. Rồi đây chúc mừng anh nha. Đứng này nhắm đến. Anh cầm đi gỗ lên, cầm đi gỗ giờ đây. Đứng gần vô, đứng gần vô chiến trang. 2 3 rồi. Bạn bè anh em thì góp cây gỗ cho con. Rồi con cũng ngại. Giờ là lễ ơn thì mà xưa ta nói vậy. Có là người phải biết tứ ân. Tứ ân không biết là nghĩa nhân không tròn. Anh thứ nhất là 9 tháng chuông mang. Anh thứ hai là 3 năm bồng mẫm. Anh thứ ba cho con học. Anh thứ tư là hôm nay trưởng thành cứ hỏi. Vậy thì giờ cô dâu hãy cầm hai ly rượu lên để mời cha mẹ uống một ly rượu để gọi là đền ơn đáp nghĩa. Không lâu sẽ đền ơn dục con mời cha trước. Đeo cho nó rồi tặng cho nó luôn đi. Chúng ta ở đây cũng đại diện cho gia đình mời nhọn mã hai bên ở lại dùng bữa cháo bia với gia đình và những người nào có đi vô châu thì cũng chuẩn bị để sáng đi vô đúng giờ.